Có một sự thật mà rất ít người nói thẳng với bạn, nhưng lại liên quan trực tiếp đến hàng trăm triệu bạn có thể mất sau khi mua xe điện. Không phải động cơ, không phải công nghệ, mà là thứ nằm im lặng bên trong, cục pin. Và điều đáng sợ nhất là gần như không ai hiểu đúng về nó. Nếu bạn đang tin vào những gì mình từng nghe, có thể bạn đang sai. Có một nỗi sợ rất âm thầm, nhưng lại đủ lớn để khiến nhiều người chùn tay trước khi mua xe điện. Không phải là tốc độ, không phải là quãng đường, mà là cục pin. Bạn có thể đã từng nghe câu này ở đâu đó. Xe điện đi vài năm là phải thay pin, tốn cả trăm triệu. Và điều đáng nói là không ai chắc điều đó đúng hay sai. Mỗi người nói một kiểu, mỗi nơi một thông tin. Và nếu bạn đang đứng trước, quyết định bỏ ra vài trăm triệu, thậm chí cả tỷ đồng, thì sự mơ hồ đó không còn là chuyện nhỏ nữa. Nó trở thành một rủi ro tài chính thật sự. Mến chào quý vị và các bạn, là mình đây, DECODE 360 Lab. Tôi đã từng ở đúng vị trí đó. Không phải là người phản đối xe điện, cũng không phải là người quá tin vào công nghệ, mà là một người không biết nên tin vào điều gì. Vậy nên tôi đã quyết định làm một việc rất đơn giản. Không nghe nữa. Tự đi tìm hiểu. Tôi bắt đầu đọc các nghiên cứu thực tế, từ dữ liệu hàng chục nghìn xe điện của Gallup ở Bắc Mỹ, đến báo cáo của Recurrent Auto tại Mỹ, và cả những nghiên cứu học thuật như của Đại học Stanford, công bố trên Nature Energy năm 2024. Và càng đào sâu, tôi càng nhận ra một điều hơi sốc. Nỗi sợ về pin xe điện có thể đang bị thổi phồng hơn rất nhiều so với thực tế. Thậm chí, thứ quyết định tuổi thọ của pin không phải là chiếc xe, mà lại là cách chúng ta sử dụng nó mỗi ngày. Trong video này, tôi không chỉ muốn trả lời câu hỏi pin có bền không. Tôi muốn cùng bạn đi hết một hành trình. Từ hiểu sai đến hiểu đúng. Từ lo lắng đến kiểm soát. Nếu bạn quan tâm đến những sự thật đằng sau công nghệ, sức khỏe và đời sống, những thứ giúp chúng ta hiểu đúng và sống thông minh hơn mỗi ngày, hãy nhấn đăng ký kênh để ủng hộ DECODE 360 Lab. Bởi vì những gì bạn sắp nghe có thể sẽ khiến bạn nhìn lại toàn bộ câu chuyện về xe điện theo một cách hoàn toàn khác. Nhưng để hiểu đúng nỗi sợ đó, bạn phải nhìn vào thứ mà rất ít người thực sự hiểu, pin xe điện xuống cấp như thế nào. Tôi từng nghĩ chuyện này rất đơn giản. Pin thì cũng giống điện thoại thôi. Dùng nhiều thì chai, không dùng thì giữ được lâu. Nghe hợp lý, nhưng hóa ra lại sai ngay từ gốc. Khi đọc các tài liệu kỹ thuật và nghiên cứu về pin lithium-ion, tôi mới nhận ra pin không hỏng theo cách chúng ta tưởng. Nó xuống cấp rất âm thầm, và theo hai con đường hoàn toàn khác nhau. Con đường thứ nhất là thứ mà gần như không ai để ý, lão hóa theo thời gian. Ngay cả khi bạn mua xe về, để trong gara, không chạy, không sạc, pin vẫn yếu đi. Nghe có vẻ vô lý, nhưng lại là bản chất hóa học. Bên trong pin, các phản ứng vẫn diễn ra. Các ion lithium vẫn di chuyển. Các lớp vật liệu vẫn thay đổi cấu trúc theo thời gian. Không có trạng thái đứng yên tuyệt đối. Giống như một miếng kim loại, để lâu vẫn bị oxy hóa, dù bạn không chạm vào. Và điều khiến tôi bất ngờ hơn là tốc độ của quá trình này không cố định. Nó tăng nhanh khi pin ở trong môi trường nóng, đặc biệt là trên 40 độ C, hoặc khi pin bị giữ ở mức điện áp cao quá lâu. Nói cách khác, chỉ riêng việc bạn sạc đầy 100% rồi để xe nằm yên ngoài trời nắng cũng đã là một cách bào mòn pin mà không cần lái 1 mét nào. Con đường thứ hai thì quen thuộc hơn, lão hóa theo chu kỳ. Mỗi lần bạn sạc rồi sử dụng, bên trong pin xảy ra một quá trình rất vật lý, vật liệu giãn ra rồi co lại. Lặp lại hàng nghìn lần, các cấu trúc này bắt đầu mỏi. Xuất hiện các vết nứt siêu nhỏ. Và dung lượng pin giảm dần. Nếu bạn từng bẻ một thanh nhựa nhiều lần, bạn sẽ hiểu cảm giác đó. Không phải gãy ngay, mà là yếu dần, cho đến khi không chịu nổi nữa. Nhưng điều quan trọng nhất mà tôi rút ra sau khi hiểu hai cơ chế này là không phải cứ dùng nhiều là pin sẽ nhanh hỏng. Thứ làm pin xuống cấp nhanh hơn lại là cách chúng ta vô tình đặt nó vào trạng thái tệ nhất. Ví dụ như sạc nhanh. Sạc nhanh về bản chất là ép một dòng điện rất lớn đi vào pin trong thời gian ngắn, điều này tạo ra nhiệt, tạo ra áp lực hóa học, và nếu lặp lại liên tục, pin sẽ xuống cấp nhanh hơn so với sạc chậm. Hay việc sạc đầy 100%. Ở mức này, điện áp trong pin cao nhất. Các thành phần bên trong bị căng ở mức tối đa. Nếu giữ trạng thái này lâu, pin giống như một sợi dây bị kéo căng liên tục. Và cuối cùng là nhiệt độ. Nhiệt độ cao không chỉ làm pin nóng lên, nó tăng tốc mọi phản ứng bên trong. Nghĩa là mọi quá trình lão hóa đều diễn ra nhanh hơn. Đến đây, tôi bắt đầu nhìn vấn đề theo một cách hoàn toàn khác. Pin không phải là một thứ yếu ớt, nhưng nó cực kỳ nhạy cảm
với cách bạn đối xử với nó. Và nếu điều đó là đúng, thì có một câu hỏi mà tôi nghĩ là quan trọng nhất trong toàn bộ câu chuyện này. Trong điều kiện sử dụng thực tế, với hàng chục nghìn chiếc xe ngoài đời, pin thực sự xuống cấp nhanh đến mức nào? Vì nếu câu trả lời không giống như những gì chúng ta đang tưởng tượng, thì có thể nỗi sợ ban đầu của chúng ta đã sai ngay từ đầu. Và rồi tôi nhận ra, câu trả lời không nằm trong suy đoán, mà nằm trong những chiếc xe đang chạy ngoài kia. Tôi bắt đầu tìm đến những bộ dữ liệu lớn. Không phải một vài chiếc xe thử nghiệm, mà là hàng chục nghìn chiếc xe điện đang được sử dụng mỗi ngày trong đủ mọi điều kiện, đủ mọi kiểu người dùng. Một trong những nguồn khiến tôi thay đổi suy nghĩ mạnh nhất là báo cáo của Geotab công bố đầu năm 2026. Họ theo dõi dữ liệu của khoảng 22.700 xe điện thuộc 21 thương hiệu khác nhau, tất cả đều là xe đang vận hành thực tế, ngoài đường. Không phải phòng thí nghiệm, không phải điều kiện lý tưởng, mà là đời thật. Và con số đầu tiên tôi thấy khiến tôi phải dừng lại. Tốc độ chai pin trung bình khoảng 2,3% mỗi năm. Nghe thì có vẻ bình thường. Nhưng khi bạn đặt nó vào dòng thời gian, mọi thứ bắt đầu khác đi. Sau 8 năm, pin còn khoảng 81 đến 82% dung lượng. Sau 13 năm, vẫn còn khoảng 75%. Và theo nhiều tiêu chuẩn sử dụng thực tế, pin thường chỉ cần thay khi xuống dưới khoảng 70%. Điều đó có nghĩa là, trong điều kiện sử dụng bình thường, pin hoàn toàn có thể phục vụ 13 đến 15 năm, thậm chí lâu hơn nếu sử dụng hợp lý. Không phải 3 năm, không phải 5 năm như những lời đồn, mà là một khoảng thời gian đủ dài để nhiều người thậm chí đã đổi xe trước khi pin kịp chết. Nhưng điều khiến tôi bất ngờ hơn không phải là con số trung bình đó, mà là khi họ đi sâu hơn vào hành vi sử dụng. Họ phát hiện ra một điều rất rõ. Cách bạn sạc pin gần như quyết định toàn bộ tuổi thọ của nó. Nếu một chiếc xe chủ yếu sạc tại nhà, ít dùng sạc nhanh, cụ thể là tỷ lệ sạc nhanh dưới khoảng 12%, thì tốc độ chai pin chỉ còn khoảng 1,5% mỗi năm. Đây là một con số cực kỳ thấp. Nếu duy trì mức này, sau 10 năm, pin vẫn có thể giữ được khoảng 85% dung lượng. Một mức mà trong thực tế sử dụng gần như không gây ra vấn đề đáng kể. Nhưng nếu bạn đi theo hướng ngược lại, thường xuyên dùng sạc nhanh, liên tục nạp điện với công suất cao, thì tốc độ chai có thể tăng lên khoảng 3% mỗi năm. Gần như gấp đôi. Cùng một chiếc xe, cùng một loại pin, nhưng chỉ vì khác cách sử dụng mà tuổi thọ có thể thay đổi rất lớn. Và có một chi tiết mà tôi thấy cực kỳ đáng suy nghĩ. Những chiếc xe ít chạy nhưng thường xuyên sạc đầy 100% rồi để yên trong thời gian dài lại có tốc độ chai pin khoảng 2% mỗi năm. Nghĩa là đôi khi, việc không dùng không giúp bảo vệ pin. Ngược lại, còn có thể khiến nó xuống cấp nhanh hơn nếu giữ ở trạng thái không tối ưu. Đến đây, tôi bắt đầu thấy một sự đảo chiều rất rõ. Chúng ta vẫn thường hỏi, pin có bền không? Nhưng có lẽ câu hỏi đúng phải là, chúng ta đang dùng pin theo cách nào? Để chắc chắn rằng đây không phải là một trường hợp cá biệt, tôi tìm thêm dữ liệu từ một nguồn khác, Recurrent Auto, một nền tảng theo dõi sức khỏe pin của khoảng 30.000 xe điện tại Mỹ. Và kết quả càng khiến tôi bất ngờ hơn. Ở các dòng xe điện thế hệ mới, tỷ lệ pin hỏng đến mức phải thay mới là rất thấp, gần như hiếm gặp. Không phải không có, nhưng đủ hiếm để không còn là một rủi ro phổ biến như nhiều người nghĩ. Ngoài ra, họ ghi nhận rất nhiều trường hợp xe chạy đến khoảng 280.000 km mà pin vẫn giữ được khoảng 85% dung lượng ban đầu. Nếu bạn thử so sánh với xe xăng 280.000 km là một con số không hề nhỏ. Nhiều bộ phận đã bắt đầu xuống cấp rõ rệt. Nhưng với xe điện, phần đắt nhất lại vẫn hoạt động ổn định. Tôi tiếp tục nhìn sang châu Âu, nơi có tiêu chuẩn kiểm định rất nghiêm ngặt. Một báo cáo tại Anh năm 2025 khảo sát khoảng 8.000 xe điện cũ, trong đó có nhiều xe đã sử dụng 8 đến 9 năm. Kết quả cho thấy, dung lượng pin trung bình vẫn khoảng 85%. Tại Thụy Điển, nền tảng KVD khảo sát 1.300 xe và phát hiện 8 trên 10 xe vẫn giữ trên 90% dung lượng pin. Những con số này không chỉ tốt, chúng còn vượt cả tiêu chuẩn. Theo quy định Euro 7 tại châu Âu, xe điện sau 5 năm phải còn ít nhất 80% và sau 8 năm phải còn ít nhất 72%. Nhưng thực tế, nhiều xe sau 8 năm vẫn vượt xa mức đó. Còn ở Việt Nam thì sao? Pin có chịu được khí hậu nóng như vậy không? Vì rõ ràng, Việt Nam không giống Mỹ hay châu Âu. Nhiệt độ cao hơn, độ ẩm lớn hơn, và điều kiện sử dụng cũng khắc nghiệt hơn rất nhiều. Nên tôi bắt đầu nhìn vào chính những chiếc xe đang chạy tại Việt Nam. Ví dụ rõ nhất là VinFast, hãng xe điện lớn nhất trong nước hiện tại. Các mẫu xe như VFE34, VF5, VF8 đều sử dụng pin lithium-ion
trong đó nhiều phiên bản dùng pin LFP. Theo chính sách chính hãng được công bố, pin được bảo hành 8 đến 10 năm hoặc khoảng 160.000 đến 200.000 km tùy dòng xe. Điều kiện là pin vẫn duy trì trên khoảng 70% dung lượng. Đây là một chi tiết cực kỳ đáng suy nghĩ. Bởi vì không một hãng xe nào dám bảo hành dài như vậy nếu họ không hiểu rõ độ bền sản phẩm của mình. Không chỉ dừng ở lý thuyết. Nếu bạn nhìn vào thực tế, vận hành tại Việt Nam, đặc biệt là các đội xe dịch vụ như taxi điện VinFast tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, bạn sẽ thấy một bức tranh khá rõ. Những chiếc xe này chạy gần như liên tục mỗi ngày. Quãng đường lớn, sạc nhiều lần. Tức là điều kiện nặng, không kém taxi điện ở Trung Quốc. Và theo chia sẻ từ các tài xế và dữ liệu thực tế được báo chí trong nước ghi nhận, mức suy giảm pin sau vài năm sử dụng vẫn nằm trong khoảng 2 đến 3% mỗi năm. Điều này rất quan trọng vì nó cho thấy ngay cả trong điều kiện nóng ẩm như Việt Nam, pin vẫn xuống cấp theo quy luật, giống với dữ liệu quốc tế. Không có chuyện ở Việt Nam pin sẽ hỏng nhanh hơn gấp nhiều lần như nhiều người lo. Tất nhiên, có một điểm cần hiểu đúng. Nhiệt độ cao vẫn là yếu tố ảnh hưởng. Nhưng vấn đề không nằm ở khí hậu Việt Nam, mà nằm ở cách sử dụng. Nếu bạn thường xuyên sạc nhanh liên tục, nếu bạn để xe đầy 100% dưới trời nắng lâu, thì pin sẽ xuống cấp nhanh hơn. Đối với xe máy điện, xe đạp điện thì sao? Đây là loại xe gần với người Việt hơn ô tô điện, pin không bền như ô tô điện, nhưng cũng không yếu như nhiều người nghĩ. Với xe dùng các dòng pin cũ, có thể chỉ dùng 2 đến 3 năm. Nhưng với pin LFP đời mới, tuổi thọ có thể lên đến 6 đến 8 năm nếu dùng đúng cách. Và giống hệt ô tô điện, thứ quyết định không phải là chiếc xe, mà là cách bạn sử dụng nó mỗi ngày. Và đến đây, tôi nghĩ chúng ta có thể chốt lại một điều rất rõ. Pin xe điện không yếu đi vì nó ở Việt Nam. Nó yếu đi nếu chúng ta dùng nó sai cách. Đến đây, tôi phải dừng lại và tự hỏi. Nếu dữ liệu từ Mỹ, châu Âu, từ hàng chục nghìn chiếc xe đang chạy ở Việt Nam đều đang cho thấy một điều giống nhau, thì tại sao chúng ta vẫn sợ? Có thể, chúng ta đang lấy những câu chuyện cá biệt, những trường hợp pin lỗi, pin cũ hoặc sử dụng cực đoan rồi áp nó lên toàn bộ công nghệ hiện tại. Hoặc có thể, chúng ta đang mang nỗi lo từ quá khứ, từ những thế hệ pin cũ để đánh giá một thứ đã thay đổi rất nhiều. Nhưng mọi thứ vẫn chưa dừng lại ở đây. Vì có những kết quả nghiên cứu mà khi tôi đọc, tôi thực sự không tin vào mắt mình. Những thứ mà nếu chỉ nghe qua, bạn sẽ nghĩ là sai. Nhưng dữ liệu lại cho thấy nó đúng. Và chính những điều đó mới thực sự làm thay đổi cách chúng ta hiểu về pin xe điện. Và chính ở đây, mọi thứ bắt đầu ngược đời theo cách mà tôi không ngờ tới. Khi tôi đọc đến nghiên cứu của Đại học Stanford công bố trên tạp chí Nature Energy năm 2024, tôi đã nghĩ là mình hiểu sai. Thay vì kiểm tra pin, trong điều kiện lý tưởng, họ làm một việc rất khác. Họ dùng AI để mô phỏng cách con người lái xe ngoài đời thực. Tức là không phải chạy đều, không phải tối ưu, mà là kẹt xe, nhích từng chút, đạp ga bất ngờ, phanh liên tục, dừng đèn đỏ, rồi để xe qua đêm. Một kiểu lái xe mà nếu bạn hỏi bất kỳ ai, họ sẽ nói là không tốt cho máy móc. Nhưng kết quả lại khiến tôi phải ngồi im một lúc. Tuổi thọ pin có thể tăng thêm từ 33% đến 40%. Không phải giảm, mà là tăng. Điều này đi ngược hoàn toàn với suy nghĩ thông thường. Nhưng khi đọc kỹ phần giải thích, tôi bắt đầu thấy nó hợp lý, theo một cách rất con người. Khi xe dừng lại, pin không bị ép hoạt động liên tục. Các ion lithium bên trong có thời gian tái cân bằng. Áp lực hóa học giảm xuống. Cấu trúc vật liệu được nghỉ. Giống như cơ thể của chúng ta vậy. Không phải lúc nào hoạt động liên tục cũng tốt. Đôi khi, chính những khoảng nghỉ ngắn lại giúp hệ thống bền hơn. Và một chi tiết nữa khiến tôi thay đổi cách nhìn. Nghiên cứu này cũng chỉ ra rằng việc thỉnh thoảng tăng tốc mạnh không phải là yếu tố gây hại lớn. Thứ thực sự làm pin xuống cấp nhanh lại là việc giữ nó trong trạng thái không tối ưu quá lâu. Tức là không phải bạn làm gì, mà là bạn giữ nó ở trạng thái nào, trong bao lâu. Rồi tôi tiếp tục gặp một khái niệm mà ban đầu nghe qua rất dễ hiểu sai, V2G, Vehicle to Grid. Hiểu đơn giản, đây là công nghệ cho phép xe điện không chỉ sạc điện mà còn có thể xả điện ngược lại lên lưới điện khi cần. Nghe đến đây, phản ứng đầu tiên của tôi là thế này thì pin còn nhanh hỏng hơn nữa. Nhưng một nghiên cứu tại châu Âu do Viện Fraunhofer thực hiện năm 2024 lại cho thấy điều ngược lại. Trong điều kiện vận hành được kiểm soát, hệ thống V2G có thể giúp tăng tuổi thọ pin khoảng 9%.
Tại sao lại như vậy? Bởi vì hệ thống này không để pin rơi vào hai trạng thái cực đoan. Nó không giữ pin ở mức 100% quá lâu, cũng không để pin cạn kiệt sâu. Thay vào đó, nó giữ pin dao động trong khoảng 40% đến 70%, một vùng mà các phản ứng bên trong ổn định nhất. Và thay vì một chu kỳ sạc, xả lớn, nó tạo ra những dao động nhỏ, nhẹ, liên tục. Giống như việc bạn tập thể dục nhẹ nhàng mỗi ngày, thay vì dồn hết sức vào một lần rồi kiệt sức. Đến đây, tôi bắt đầu nhận ra một nguyên lý rất đơn giản nhưng trước đó tôi chưa từng nghĩ đến. Pin không thích quá đầy, không thích quá cạn, không thích bị ép quá nhanh, và cũng không thích bị bỏ yên trong trạng thái căng thẳng. Nhưng thứ khiến tôi bất ngờ nhất lại đến từ Trung Quốc. Một nơi mà nếu bạn muốn thử thách độ bền của pin thì khó có môi trường nào khắc nghiệt hơn. Ở Thâm Quyến, có hàng nghìn chiếc taxi điện hoạt động mỗi ngày, mỗi chiếc chạy từ 12 đến 14 tiếng. Sạc nhanh liên tục. Lặp lại như vậy, ngày này qua ngày khác. Nếu theo suy nghĩ thông thường, đây là công thức hoàn hảo để phá hủy pin. Nhưng dữ liệu thực tế lại cho thấy, nhiều chiếc taxi đã chạy đến 600.000 km, thậm chí hơn 700.000 km, mà pin vẫn còn khoảng 72% dung lượng. Điểm chung của những chiếc xe này là sử dụng pin LFP, Lithium Iron Phosphate. Một loại pin có cấu trúc hóa học ổn định hơn, chịu nhiệt tốt hơn và ít nhạy cảm hơn với việc sạc đầy. Thậm chí, một số hãng xe như Tesla còn khuyến nghị người dùng có thể sạc 100% thường xuyên đối với dòng pin này. Điều này cho thấy một điều rất rõ. Không phải tất cả pin đều giống nhau. Và công nghệ pin đang tiến rất nhanh. Các nhà sản xuất như CATL hiện đã công bố những dòng pin có thể hướng tới tuổi thọ hàng triệu km với các điều kiện cụ thể trong vận hành thương mại. Các nghiên cứu về pin bán rắn tại những trường đại học lớn như Thanh Hoa cũng đang mở ra khả năng về những loại pin vừa an toàn hơn, vừa bền hơn rất nhiều so với hiện tại. Đến đây, cảm giác của tôi không còn là nghi ngờ nữa, mà là một sự thay đổi hoàn toàn trong cách nhìn. Trước đây, tôi nghĩ pin là điểm yếu lớn nhất của xe điện. Nhưng sau tất cả những gì tôi đọc, tôi bắt đầu thấy có thể pin không phải là vấn đề, mà chính cách chúng ta hiểu về nó mới là vấn đề. Và nếu điều đó là đúng, thì câu hỏi cuối cùng không còn là pin có bền không, mà là chúng ta đã hiểu sai điều gì suốt thời gian qua. Và đến lúc này, câu trả lời thật sự bắt đầu lộ ra. Sau tất cả những gì tôi tìm hiểu, từ dữ liệu của Gallup, Recurrent Auto, cho đến các nghiên cứu như Stanford hay Fraunhofer, tôi nhận ra một điều rất rõ. Pin xe điện không yếu như chúng ta sợ. Nó xuống cấp, đúng. Nhưng với tốc độ trung bình khoảng 2,3% mỗi năm, Gallup 2026, và trong điều kiện sử dụng hợp lý, có thể chỉ khoảng 1,5% mỗi năm, thì thực tế nó bền hơn rất nhiều so với tưởng tượng. Nhiều chiếc xe, sau 8 năm vẫn còn hơn 80% dung lượng. Có xe chạy 280.000 km, vẫn giữ khoảng 85% pin, Recurrent Auto. Những con số này không phải lý thuyết. Đó là dữ liệu ngoài đời. Và điều quan trọng nhất mà tôi rút ra không phải là một con số, mà là một cách nhìn. Chúng ta từng nghĩ pin là rủi ro lớn nhất. Nhưng thực tế, thứ quyết định lại là cách chúng ta sử dụng nó mỗi ngày. Sạc nhanh quá nhiều. Giữ pin ở mức 100% quá lâu. Để xe trong nhiệt độ cao. Đó mới là những yếu tố thực sự ảnh hưởng. Còn việc đi lại hàng ngày, tăng tốc hay kẹt xe lại không phải vấn đề lớn như nhiều người nghĩ. Vậy nên, nếu phải nói một cách đơn giản nhất, vấn đề không nằm ở pin mà ở cách chúng ta hiểu nó. Nỗi sợ về pin không sai vì ta đặt sai chỗ. Còn bạn thì sao? Sau tất cả những điều này, bạn còn lo về pin xe điện không? Hay có thể, giống như tôi trước đây, chúng ta đã lo sai ngay từ đầu. Và nếu bạn thấy video hữu ích, hãy chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ Decode 360 Lab, giúp tôi có động lực làm những video tiếp theo nhé. Và, sau tất cả những gì chúng ta vừa cùng nhau tìm hiểu, tôi nhận ra một điều rất đáng suy nghĩ. Phần lớn nỗi sợ của chúng ta không đến từ sự thật, mà đến từ việc chúng ta không hiểu đủ sâu về vấn đề. Với pin xe điện cũng vậy. Khi có dữ liệu, có nghiên cứu rõ ràng, mọi thứ trở nên dễ hiểu và dễ kiểm soát hơn rất nhiều. Và bài học ở đây không chỉ áp dụng cho xe điện. Nó áp dụng đúng với cách bạn kiếm tiền, phát triển bản thân và xây dựng tương lai. Nếu bạn muốn đi xa hơn người khác, bạn không thể sống bằng cảm tính. Bạn cần hiểu bản chất. Bạn cần dữ liệu. Và quan trọng nhất, bạn cần một hệ thống tư duy đúng. Nếu bạn để ý, toàn bộ video này không chỉ là thông tin. Nó là cách biến kiến thức thành giá trị.
Và đó cũng chính là thứ mà khóa học YouTube AI Affiliate đang giúp bạn làm được. Bạn không cần vốn lớn, không cần kinh nghiệm. Chỉ cần biết cách xây dựng nội dung đúng, bạn có thể tạo ra thu nhập thực sự. Nếu bạn thực sự nghiêm túc, muốn phát triển bản thân trong thời đại này, thì đây không chỉ là một khóa học. Đây là một cơ hội. Bạn có thể quét mã QR hiển thị trên màn hình hoặc truy cập link trong phần mô tả để tìm hiểu chi tiết khóa học. Nếu bạn vẫn đang tìm một hướng đi rõ ràng hơn, thì có thể đây chính là thứ bạn đang bỏ lỡ. Cảm ơn bạn đã xem video.